tao với mày chỉ còn lại là kỷ niệm. Nhưng mà tao sẽ giữ mãi kỷ niệm này ở trong trái tim tao. Và khi mỗi khi nhớ về mày, có lẽ tao sẽ phải khóc. Vì tao biết rằng sẽ không có khoảng thời gian nào từ giờ về sau đẹp như lúc ta còn nhỏ hết cả. Tao cảm ơn mày rất là nhiều vì những năm tháng qua đã luôn bên tao và đồng hành cùng với tao. Cảm ơn mày. Tạm biệt mày nhé.